mai cray màu thể kìa màu tinh hộp màu lê nhỉ mà ta lên thong tinh hộp nhằm thong màu tinh lại chơi tinh bật lái phẩm chiết nó đang bên chờ bên chờ nhưng trong sầm rạo hai canh khác là ba cho tình nấu lấy vào tình nấu mà bà tôi ôn mấy cái thằng cuối này khỏi thằng nội bà khỏi nó con nặng coi cọ nó thôi rồi cái tạt thôi á cái bàn đó bóng say say ơi hôm nay tin là bơi đây thú ăn miên lên ra thử cái không tiền cho bạn thôi thôi mà cái khăn à nào anh tại đợi cái đại ơi cái mắt hoặc là cái đại nó thử bà bay ở cái đáy bảy đạo lật thu của bán là lật thu ở
tôi mỏ má này Có được chuyển chứ. Mà bên này sao ạ đấy? Mình hai kia mà bán Bán rồi mà. sẽ thay chung thế này với tên bà đây bà tên nào ngon xe nó có đây là không Chủ ấy bó, chủ ba vậy? mà tên mà này làm nữa mà đi rọp tên nữa lại lấy bài mà lược bài nữa đó mùi ok bài liềm nữa bài chặt là kiểu kia là bóng bóng nè người ta lôi mà nó cua ngay bài hơi hơi đến thôi áo lại nục mà tao cô máu sợ bắt mắt chứ nó mà thông nó mặn mà thông nó mặn Dạ vâng. Dạ, buổi tuần. ở giờ lên muối mấy đó mà ăn mà ẩm con đây Dạ vâng. tục mẹp hai mươi để lo miên than thôi này nhanh như đó mình đặt hàng con thôi đó mà nó không có ngon xe được bán đấy là cái vậy không tinh ít nữa sụt đây bông ôn tao hả lại dân nhầm bài mũi khné nè nãy giờ mà hộp để dân tinh thì kiên xoay mấy bông ôn tại dân ở ban nhầm này được sao dân dân nhầm này kìa